Hiện nguồn kinh phí sửa chữa bảo trì được đơn vị giải ngân cho đơn vị thi công triển khai. Trong quá trình duy tu sửa chữa các tuyến đường, Ban quản lý yêu cầu đơn vị thi công thực hiện tốt công tác bảo đảm an toàn giao thông, bảo vệ cơ sở vật chất, phương tiện hoạt động trên đoạn đường thi công. Thi công xong nhưng chưa bàn giao, tuyệt đối không được để lầy lún và đất sạt lở gây ùn tắc. Bên cạnh đó, đơn vị cũng đã phối hợp với các địa phương triển khai kế hoạch huy động nhân lực, vật tư, thiết bị máy móc luôn trong tư thế sẵn sàng để có mặt tại các vị trí xung yếu, nhằm kịp thời xử lý khi có sự cố do thiên tai gây ra, không để ách tắc giao thông, nhanh chóng khắc phục hậu quả mưa bão nhằm góp phần đảm bảo an toàn giao thông phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.